khay rồi giấu nó. Care. So first step, you clean prophylaxis. Đầu tiên là mình sẽ phải đánh bóng, làm sạch. Second step, for the upper, you must have a plastic sheet which covers the tray and bigger than the tray. Mình sẽ dùng cái túi bóng để mình ướm thử với khay xem thử là nó có phủ được hết cái khay không. After you mix the heavy silicone, okay, and you put on the tray, but you don't need to put on the palate, only on the position of the teeth. Silicone is expensive and you don't want to choke the patient. Mình sẽ trộn cái silicone đặc và cho vào cái khay và mình không cần phải cho vào cái khẩu cái, tại vì là silicone thì đắt và mình không có muốn bệnh nhân bị khó chịu. Then you put the plastic on top of the silicone, on top. Okay. Sau đó mình sẽ cho cái túi bóng lên trên cái silicone. You ask Dr. Vic, not under. Who put it under? Not me. So you insert in the mouth of the patient, and the silicone has to start to come out of the hole of the tray, okay, and on the edge also. Mình sẽ cho cái khay vào trong cái miệng của bệnh nhân và cái silicone nó phải cho ra cái lỗ. But the teeth must not touch the tray, so you don't put too hard. Okay. Mình cũng không có được đè mạnh quá mà cái răng không được có chạm vào cái đáy của cái khay. And you must have this. You must have silicone everywhere on the tray, okay, but you must not see the tray in the silicone, meaning the teeth must not have come into a contact. And you must have outside of the tray also, is for stability here. Sau khi mình lấy ra thì mình sẽ phải thấy rằng là cái silicone nó tràn ra hết cái khay, nhưng mà mình không được lộ cái đáy của cái khay, tức là mình không được dùng quá mạnh. If you have the study model of the patient, in fact you can do this the day before on the study model. You don't need to do it in the mouth of the patient. Me, for my Invisalign Incognito win case, I was always doing this on the study model, and everything was ready when the patient was coming, and you save time. Nếu mà mình đã có cái mẫu hàm nghiên cứu của cái bệnh nhân đó thì mình sẽ phải làm cái bước này trước trên cái mẫu hàm nghiên cứu đó, và khi bệnh nhân đến thì mình chỉ cần bỏ cao su lỏng vào là được. After you remove the plastic sheet. Sau đó thì mình tháo cái túi bóng ra. And here, in fact, it would have been better if we had silicone around. Thì cái tiêu chuẩn là cái silicone nó phải tràn ra hết cái vạch của cái khay để cho cái silicone lỏng có thể được ổn định. Cho nên là cái này hơi lỗi một tí là vẫn còn lộ cái viền của cái khay. So after you mix the light silicone, and okay, and you put it on the teeth and inside the tray. Inside what? Inside the tray. Inside the light. Sau đó thì mình sẽ trộn silicone lỏng và mình sẽ cho vào cái mặt nhai của cái răng trước, cho lên cái răng trước, rồi sau đó là mình mới cho lên cái khay. After you insert in the mouth of the patient, and like yesterday, you use a watch, please, for 3 minutes. Okay, nobody, me in Cambodia, I had a timer. So when the patient comes, insert assistant timer 3 minutes. And nobody move for 3 minutes. Okay? Sau đó mình sẽ cho vào cái khay vào trong cái miệng của bệnh nhân và mình sẽ không có di chuyển trong vòng 3 phút, và mình sẽ phải dùng cái đồng hồ để mình coi đúng 3 phút thì mình mới di chuyển. So it's important because you know that the material have a plastic phase before becoming elastic. Plastic means if you move the material during the plastic phase, you will have a deformation and it will not go back to the original phase. Okay? And it's the same with the alginate, by the way. But very, very important, because if you move the tray during the plastic phase, when you look at it, you will have no way to know you have a deformation. That's why 3 minutes, don't move. Thì cái này rất là quan trọng, tại vì là mình có một cái giai đoạn gọi là cái giai đoạn plastic, thì nếu mà mình di chuyển trong cái giai đoạn đó thì nó sẽ làm biến dạng cái dấu của mình. So after you remove, and you must see something like this, meaning almost only the lights. Okay, here you see a little heavy, so it's not perfect, but this is okay. Light everywhere, no tearing, nothing. This is what you have to see.
Sau khi mình tháo ra thì mình sẽ thấy rằng là cái silicone lỏng nó ở tràn hết cả cái khay luôn. Ở đây thì nó hơi có lỗi là nó có một ít cái lỗ silicone đặt ra nhưng mà nó tương đối ok. Just to tell you, on my incognito case, I had two patients. I had to take impression of the wisdom teeth. So Có một số ca thì bác ấy phải lấy dấu cả cái răng khôn nữa cho nên nó khá là khó. Okay, on the lower it's the same, but you have to cut here for the tongue, because if you try to put this without cutting, the tongue cannot, you trap the tongue and you cannot insert. So you cut here so that the tongue can go up. Đối với hàm dưới thì cũng như vậy, nhưng mà mình sẽ phải cắt một cái đường giữa của cái để cho cái lưỡi nó có thể đi lên được. Nếu mà không thì cái lưỡi nó sẽ bị giữ lại ở phía dưới. She didn't look happy, why? And it must look like this. No, the same. You see almost only light silicone. Sau khi lấy dấu ra thì mình cũng sẽ thấy là chỉ có cái cao su lỏng thôi. If you want, you have a course online for Incognito and I think for Invisalign also, but Incognito you can access for free, where they teach you how to take a silicone impression for Incognito, and basically they told you to do this. But they have a nice section where they show you all the failure you can have. Thì Incognito, tức là cái chỉnh nha một lưỡi Incognito thì người ta có cái khóa học miễn phí để mình có thể học lấy dấu, và có một cái phần rất là hay là những cái lỗi mà mình hay gặp phải. It's free, it's a webinar, and if you do it, you have a CA credit. Just telling you, you won't see a credit, you have the webinar from Incognito, it's free. The one who are interested, you can ask me, I can find back the Nếu mà ai muốn cái link khóa học đấy thì có thể liên hệ với bác Nicola, bởi vì nó sẽ cho mình cái chứng chỉ. I did it when I was a master student because I wanted to, if you are in the US, in fact, you can become Incognito accredited only by doing the webinar online. And me, I wanted, because I wanted to do in Cambodia, but you know, you have to go to but I just take all the credit online and you see, I did it, and no. I tried. Okay, so next, IPR, stripping. Tiếp theo là cái phần mài kẽ. Someone has a question for taking impression? Có ai có câu hỏi về lấy dấu không ạ? Really, if you do this, you cannot fail. It will be very surprising that you fail an impression using this technique. You can ask Dr. Kwe, Dr. Bitt. I asked them to do it. It was correct the first time for both of you? No? Yeah? Okay. But if you have someone taking impression for Invisalign, they will tell you the first time it's very hard. Like the one who was doing in my hospital, one time she take impression 10 times before. Because she was trying to do everything at one time. No, put the light, put the heavy, and if you try to do like this, it's complicated. Nếu mà mình theo cái phương pháp này thì mình sẽ không có thể sai được, mà nếu mà mình sai thì có thể là do mình để cái lỏng và cái đặc vào cùng một lúc thôi. Okay, so now IPR. They want to go to it, right? That's okay. So RPR, interproximal reduction. So why do you need to do it? One, to treat a Bolton discrepancy, to reduce black triangle, or to gain space. Thì có ba lý do mình làm cái này là do là bất hài hòa kết thúc răng, thứ hai là do cái tam giác đen, thứ ba là để có khoảng. Okay. So this was the formula by Bolton. It's first described it in a classic article, but if you want to read it as a title, it's Angle Journal of Orthodontics, so it's free. You can access online. Đây là công thức đầu tiên của Bolton, thì nó rất là classic và mình có thể theo cái link này để mình đọc. Okay. So to make it short, if the ratio is bigger, the lower teeth are too big or the upper teeth are too small. So it means that if you don't adjust the size of the teeth, you will have small overjet, small overbite, spacing on the upper, or crowding on the lower. If you don't adjust, you will have one or several of these things. Thì về cơ bản là cái bất hài hòa kích thước răng thì có nghĩa là cái răng dưới quá lớn hoặc là cái răng trên quá nhỏ, nên là nếu mà mình không có thay đổi cái gì nữa thì mình sẽ có là
overset quá nhỏ, overbite quá nhỏ, hoặc là khoảng ở hàm trên hoặc là chen chúc ở hàm dưới. So usually what you have is crowding on the lower, that's the classic situation. Okay? Thì cái mà thường hay có là chen chúc ở hàm dưới. That's if you do a Bolton analysis, it will tell you that the Bolton ratio is too important, but here it's not because of the lower, it's because of the upper. Thì ở cái ca này thì không phải là do hàm dưới mà là do hàm trên. So here you will have to make the upper teeth bigger, for example. Thì cái ca này thì mình nên làm cái hàm trên to hơn. So if you have a patient with pegged lateral incisor, I would suggest that stripping the lower is perhaps not the best option. Okay? Thì nếu mà mình có cái ca như thế này với cái răng cửa thành hạt gạo thì mình cái phương pháp mài kẽ hàm dưới không phải là phương pháp tốt nhất. But that's exceptional situation. Usually you just strip the lower and it works well. Đây là cái ca đặc biệt thôi, chứ còn những cái ca mà cái răng cửa mà nó tương đối nhỏ thôi thì mình chỉ cần mài kẽ hàm dưới thôi là được. So having an excess on the upper is less frequent, but it can happen. It's in the case where you have an excess mass on the upper, okay, you will have an excess overjet and overbite. Here this patient is missing one lower incisor. That's why you have a Bolton excess on the upper, and this is what it looks like, okay? Thì cái trường hợp mà cái răng hàm trên nó nhiều quá thì là rất khá là hiếm gặp, nhưng mà nó cũng có thể xảy ra. Đối với cái ca này thì là hàm dưới của bệnh nhân bị mất một cái răng cửa, cho nên là mình sẽ thấy là tăng overbite overset. So apart from this, you can do so here. You can try to do stripping on the upper, but you see patient has pegged lateral, so it will be difficult. Usually you have to make the upper bigger in this kind of situation.